Kiểm tra gradient là một kỹ thuật đã giúp tôi tiết kiệm rất nhiều thời gian và giúp tôi tìm ra lỗi trong việc triển khai lan truyền ngược backpropagation nhiều lần. Hãy xem cách bạn cũng có thể sử dụng nó để gỡ lỗi hoặc để xác minh việc triển khai lan truyền ngược là chính xác. Vì vậy, mạng neuron của bạn sẽ có một số tập hợp các tham số W1B1 và cứ như vậy cho đến WLBL. Vì vậy, để thực hiện kiểm tra gradient, điều đầu tiên bạn nên làm là lấy tất cả các tham số của bạn và định hình lại chúng thành một vector theta khổng lồ. Vì vậy, những gì bạn nên làm là lấy VF là một ma trận và định hình lại nó thành một vector. Bạn biết đấy, lấy tất cả các VF này và định hình lại chúng thành các vector, và sau đó nối tất cả những thứ này lại với nhau để bạn có một vector theta khổng lồ, các tham số vector theta khổng lồ. Vì vậy, thay vì hàm chi phí ghi là một hàm của, bạn biết đấy, các VF và B, bây giờ bạn sẽ có hàm chi phí ghi chỉ là một hàm của theta. Tiếp theo, với VF và B được sắp xếp theo cùng một cách, bạn cũng có thể lấy dW1, dB1 và cứ như vậy, và định hình lại chúng thành vector lớn khổng lồ d theta có cùng chiều với theta. Vì vậy, giống như trước đây, vậy hình dW1 thành một ma trận, dB1 đã là một vector, vậy hình dWL, tất cả các dW là ma trận. Hãy nhớ rằng dW1 có cùng chiều với VF1, dB1 có cùng chiều với B1. Vì vậy, với cùng một loại thao tác định hình lại và nối, sau đó bạn có thể định hình lại tất cả các đạo hàm này thành một vector khổng lồ d theta có cùng chiều với theta. Vì vậy, câu hỏi bây giờ là d theta có phải là gradient hay độ dốc của hàm chi phí ghi không? Vì vậy, đây là cách bạn thực hiện kiểm tra gradient và thường viết tắt kiểm tra gradient thành grad check. Vì vậy, trước tiên hãy nhớ rằng ghi bây giờ là một hàm của tham số khổng lồ theta, phải không? Vì vậy, bạn cũng có thể mở rộng điều này thành ghi là một hàm của theta 1, theta 2, bạn biết đấy, theta 3, và cứ như vậy, phải không? Tuy nhiên, bất cứ điều gì là chiều của vector tham số theta khổng lồ này. Vì vậy, để thực hiện kiểm tra kéo, những gì bạn sẽ làm là thực hiện một vòng lặp sao cho với mỗi y. Vì vậy, đối với mỗi thành phần của theta, hãy tính toán d theta trên y đến b, và chúng ta sẽ lấy một sự khác biệt hai phía. Chúng ta sẽ lấy ghi của theta, theta 1, theta 2 cho đến theta y, và chúng ta sẽ để theta y để thêm epsilon vào đây. Vì vậy, chỉ cần, bạn biết đấy, tăng theta y bằng epsilon và giữ mọi thứ khác như cũ. Và bởi vì nó đang lấy một sự khác biệt hai phía, chúng ta sẽ làm tương tự ở phía bên kia với theta y nhưng bây giờ trừ epsilon. Và sau đó tất cả các phần tử khác của theta được giữ nguyên. Và sau đó chúng ta sẽ lấy cái này và chúng ta chia nó cho hai theta. Và những gì chúng ta đã thấy từ video trước là điều này phải xấp xỉ bằng d theta y, s mà được cho là đạo hàm riêng của ghi đối với, tôi đoán, theta y, nếu d theta y là, bạn biết đấy, đạo hàm của hàm chi phí ghi. Vì vậy, những gì bạn sẽ làm là bạn sẽ tính toán điều này cho mọi giá trị của y, và cuối cùng, bạn sẽ có hai vector. Bạn kết thúc với d theta xấp xỉ này, và điều này sẽ có cùng chiều với d theta, và cả hai cái này lần lượt có cùng chiều với theta. Và những gì bạn muốn làm là kiểm tra xem các vector này có xấp xỉ bằng nhau hay không. Vì vậy, chi tiết, tốt làm thế nào để bạn xác định liệu hai vector có thực sự đủ gần nhau hay không? Những gì tôi làm như sau. Tôi sẽ tính khoảng cách Euclid giữa hai vector này, d theta xấp xỉ trừ d theta. Vì vậy, chỉ là chuẩn L2 của cái này. Lưu ý rằng không có bình phương ở trên. Vì vậy, đây là tổng bình phương của các phần tử của sự khác biệt. Và sau đó bạn lấy căn bậc 2 để thực sự có được khoảng cách Euclid. Và sau đó chỉ để chuẩn hóa theo độ dài của các vector này mà chia cho d theta, các prox cộng với d theta. Chỉ cần lấy độ dài Euclid của các vector này. Và vai trò của mẫu số chỉ là trong trường hợp bất kỳ vector nào trong số này thực sự nhỏ hoặc thực sự lớn. Bạn biết đấy, mẫu số biến công thức này, thành một tỷ lệ. Vì vậy, khi bạn thực hiện điều này trong thực tế, tôi sử dụng epsilon bằng có thể là 10 lũy thừa âm 7. Vì vậy, bạn biết đấy, một e trừ 7. Và với phạm vi epsilon này, nếu bạn thấy rằng công thức này, cho bạn một giá trị như 10 lũy thừa âm 7 hoặc nhỏ hơn, thì điều đó thật tuyệt. Nó có nghĩa là xấp xỉ đạo hàm của bạn rất có thể là chính xác. Đây chỉ là giá trị rất nhỏ.
Nếu nó có thể nằm trong phạm vi của 10 lũy thừa âm 5, tôi sẽ xem xét cẩn thận, có thể điều này là ổn. Nhưng tôi có thể kiểm tra lại các thành phần của vector này và đảm bảo rằng không có thành phần nào quá lớn. Và nếu một số thành phần của sự khác biệt này rất lớn, thì có thể bạn có lỗi ở đâu đó. Và nếu công thức này ở bên trái là, bạn biết đấy, theo thứ tự của 10 lũy thừa âm 3, thì tôi sẽ lo lắng. Tôi sẽ lo lắng hơn nhiều rằng có thể có một lỗi ở đâu đó. Nhưng bạn thực sự nên nhận được các giá trị nhỏ hơn nhiều so với 10 lũy thừa âm 3. Và nếu có bất kỳ giá trị nào lớn hơn 10 lũy thừa âm 3, thì tôi sẽ khá lo ngại. Tôi sẽ nghiêm túc lo lắng về việc liệu có lỗi hay không. Và sau đó tôi sẽ... Sau đó bạn nên xem xét các thành phần riêng lẻ của theta để xem. Bạn biết đấy, nếu có một giá trị cụ thể của y mà dtheta max y rất khác với dtheta y, và sử dụng điều đó để cố gắng theo dõi xem liệu một số tính toán đạo hàm của bạn có thể không chính xác hay không. Và sau một số lần gỡ lỗi, nếu cuối cùng nó là loại giá trị rất nhỏ này, thì có lẽ bạn đã triển khai chính xác. Vì vậy, khi triển khai mạng Neutron, điều thường xảy ra là của chúng tôi. Triển khai lan truyền xuôi, triển khai lan truyền ngược. Và sau đó tôi có thể thấy rằng kiểm tra kéo này cho một giá trị tương đối lớn, và sau đó tôi sẽ nghi ngờ rằng nó phải là một lỗi. Đi vào, gỡ lỗi, gỡ lỗi, gỡ lỗi, và sau khi gỡ lỗi một thời gian, nếu tôi thấy rằng nó phân tích kiểm tra kéo với một giá trị nhỏ, thì bạn có thể tự tin hơn nhiều rằng nó đúng. Vì vậy, bây giờ bạn đã biết cách